các bạn, mình tên là Thủy, năm nay mình 25 tuổi. Sở thích của mình là nghe nhạc, xem phim và nhắc thầy nấu ăn. Sau đó là bài hát của mình, bài là Chim Trắng Mồ Côi. Tình anh như nước con sông dài, con nước về chưa có trái trổ bóng. Tình em như lúa xanh trên đồng, cây lúa chờ ngày mùa đơm bông. Chiều qua